Máy làm mộng mang cá CNC-500. Máy chuyên cắt các mộng đồng thời giúp tạo khớp nối mộng chính xác. Thiết lập kích thước mộng đơn giản và nhanh chóng. Tạo được đa dạng các kiểu khớp nối mộng. Hiển thị thông báo lỗi trên màn hình, dễ dàng chụp lại ảnh gặp sự cố. Cùng mình xem máy vận hành nhé. Feel me like a Hellcat.